Mỗi năm, hàng triệu tấn quần áo cũ bị vứt bỏ trên khắp thế giới, nhưng tại nhà máy này, chúng không trở thành rác thải. Chỉ sau một quy trình tái chế hiện đại, những bộ quần áo cũ sẽ biến thành những chiếc gối tựa cao cấp đầy bất ngờ. Bạn đang xem từ tỉnh hoặc quốc gia nào? Hãy bình luận bên dưới và đừng bỏ lỡ công đoạn ấn tượng nhất ở cuối video. Lùi vào đi. Đấy rồi. Được rồi, dừng lại. Cố lên mọi người ơi, hàng đi nhanh lắm. Chúng ta cùng hoàn thành mục tiêu hôm nay nhé. The drum's interior baffles lift and drop the fabric as it rotates, creating a powerful washing action that removes remaining dirt. Đến lúc này, những bộ quần áo cũ vẫn chỉ là đống vải bỏ đi. Nhưng chỉ sau vài công đoạn nữa, chúng sẽ trở thành những chiếc gối tựa mềm mại và cao cấp. Phần thú vị nhất vẫn còn ở phía trước. Temperature at zone 3 is high. It's high. Adjusting the flow now. Looks stable. The secondary shredder accepts the coarse fragments from the primary shredding process. Its finer, more closely spaced blades, working to reduce the material to Điều chỉnh tốc độ một chút, đảm bảo chất lượng sơ. Theo thống kê của kênh, hơn 99% người xem vẫn chưa đăng ký. Nếu bạn yêu thích những quy trình tái chế và sản xuất đầy sáng tạo như thế này, hãy nhấn đăng ký ngay để không bỏ lỡ những video tiếp theo. The fiber opening machine uses rows of rotating pins to comb and separate the individual fibers, untangling remaining clumps and aligning them for optimal processing. This batch looks perfect. Yes, very clean. Ready for the cushions. This machine represents the pinnacle of textile recycling technology, capable of transforming discarded clothing into fibers that rival virgin materials in quality. Chuyển luồng đi. Được rồi, tôi kéo cái này ra. Cái kia vào chỗ cũ nhá. Đổ thêm màu đỏ này vào. Anh nhớ kiểm tra đúng liều lượng trên bảng điều khiển nhé. Màu đẹp rồi đó. Excess dye is rinsed from the newly colored fibers in a series of rinse-has tanks, the water gradually clearing. The dyed fibers pass through a second drying stage, a gentler process than the initial drying that simply removes moisture from the newly colored material.
The dyed fibers are fed into a fiber drawing machine where they are stretched and aligned, creating long, continuous strands suitable for blending into premium cushion filling. The tension settings look perfect on this run. Good. Keep monitoring the feed rate on the next spool over. Mỗi năm, hàng triệu tấn quần áo cũ bị vứt bỏ trên khắp thế giới, nhưng tại nhà máy này, chúng không trở thành rác thải. Chỉ sau một quy trình tái chế hiện đại, những bộ quần áo cũ sẽ biến thành những chiếc gối tựa cao cấp Cái đầy này bất bỏ vào ngờ. thùng màu Bạn xanh đang lá xem cây từ nhé. tỉnh hoặc quốc gia nào? Hãy bình luận bên dưới và đừng bỏ lỡ công đoạn ấn tượng nhất ở cuối video. Thin layers of fiber padding are separated from the larger sheets, each layer representing the exact thickness needed for a single premium cushion. The thin fiber layers are fed through a rolling machine that rolls them into compact cylinders for efficient storage and easy transport to the cushion sewing area. Đến lúc này, những bộ quần áo cũ vẫn chỉ là đống vải bỏ đi. Nhưng chỉ sau vài công đoạn nữa, chúng sẽ trở thành những chiếc gối tựa mềm mại và cao cấp. Phần thú vị nhất vẫn còn ở phía trước. Theo thống kê của kênh, hơn 99% người xem vẫn chưa đăng ký. Nếu bạn yêu thích những quy trình tái chế và sản xuất đầy sáng tạo như thế này, hãy nhấn đăng ký ngay để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Mỗi năm, hàng triệu tấn quần áo cũ bị vứt bỏ trên khắp thế giới, nhưng tại nhà máy này, chúng không trở thành rác thải. Chỉ sau một quy trình tái chế hiện đại, những bộ quần áo cũ sẽ biến thành những chiếc gối tựa cao cấp đầy bất ngờ. Bạn đang xem từ tỉnh hoặc quốc gia nào? Hãy bình luận bên dưới và đừng bỏ lỡ công đoạn ấn tượng nhất ở cuối video.
crane pattern is complete, its elegant form captured in beautiful embroidery that showcases the bird's grace and cultural significance. Đến lúc này, những bộ quần áo cũ vẫn chỉ là đống vải bỏ đi. Nhưng chỉ sau vài công đoạn nữa, chúng sẽ trở thành những chiếc gối tượng mềm mại và cao cấp. Phần thú vị nhất vẫn còn ở phía trước. Theo thống kê của kênh, hơn 99% người xem vẫn chưa đăng ký. Nếu bạn yêu thích những quy trình tái chế và sản xuất đầy sáng tạo như thế này, hãy nhấn đăng ký ngay để không bỏ lỡ những video tiếp theo.